Dùng đào cho xăng dùng nó cực trọng này nó nhìn giờ cho xin làm giờ mình biết gì cũng sạch nó chú ơi chú để có tin gì này cũng quá
nặng nó cái bình rồi rồi. Yên trước rồi.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ